bạn ơi, sau khi bạn Su và bạn Kem đã xếp hàng để mua được đồ ăn thì bây giờ là đến thời gian mukbang đồ ăn. Đây là đồ của bạn Su. Bạn Su ơi, ăn thế nào, cảm nhận nào, ăn từ từ thôi. Mặn ngọt nè. Bạn Kem sao? Ngon nhưng mà hơi ngọt một tí ạ. Hơi gì? Hơi ngọt đấy. Hơi ngọt một tí á? Hơi ngọt. Mình đã ăn được cái này nha, ăn cái này rất ngon nữa. Phải bỏ khẩu trang ra, cho ngon. Đấy biết sao con chọn cái này không? Để con cho vào cái cao rồi sợ nó thanh ý mẹ. Bây giờ mình đến mầm. Ăn liếm mới ngon nha mọi người. Ăn liếm mới ngon nha. Các bạn biết vì sao hôm nay mà bạn Su được đi chơi muộn như này không? Bật mí cho các bạn biết nhé. Đây chính là ngày mùng 3 tháng 7 và ngày mùng 4 tháng 7 sẽ là sinh nhật của bạn Su. Su ơi, con lấy đũa con đặt vào. Con lấy đũa con đặt vào, đừng lấy tay. Đấy, con lấy đũa thế con gắp sạch. Con sẽ để đây ăn cho nó sang chịa. Giờ con bóc lên cái thứ hai đây. Con bỏ mấy cái giấy của con còn mà. Khoai tây về. Mình rất thích ăn xem những cái người mà ăn mà cứ rộp. Hôm nay mình mới có cơ hội mọi người ạ. Mình sẽ cắp lên. Đây thanh cua mà mình thích ăn nhất là ăn thanh cua mọi người. Mình thích nhất là ăn thanh cua nên là mình sẽ chọn. Đây là thanh cua trứng đấy nha. Còn đây là thanh cua bình thường thôi. Mình thấy là nó khác nên là mình mà mang với mukbang luôn e. Ngon nhau mọi người nha. Ôi rất là mà lem. Vâng. Rất... Và đây là cái trứng cá thứ hai và mình chưa bao giờ ăn hột vàng nên là mình đã quyết định mua nó mà mình không biết nó và mình nói với thực ra là mình không nhớ nhưng mà mình muốn mua nhựa pin mà mua cho đứa nên là ui trứng cá con rồi, trứng cá to à, cá hồi với trứng cá to à. Ê. Mặn quá. Mặn quá. Ui, mất mặn. Con thì ăn cá hồi mà sao trở thế lại. Ba nhá. Wow, sao mình lại hưởng độ. Con biết có ăn được, biết có ăn được. Nè em. Chú mở đấy, có khi chú mở đấy. Đâu ạ? À đây, mở đây. Đây là một tạc của mọi người. Mọi người biết sao mình lại lấy một tạc không? Lấy là nhiều lắm nhiều quá. Con lấy đũa con gạt xong rồi ít.
Đồ sao? Cho một cái này là đồ sống nên là mình cho ít. thôi, ăn ăn không ăn được đâu, cho ít đây nhá. Vâng. Chia nhỏ ra, vì cái này nó sẽ rất là măng. Măng hả? Tí nó thiếu không có thêm nào, măng quá. Thế mẹ. Măng quá đừng bớt lên nữa con. Thế mẹ mời con mượn cái thuốc. Để con. Thắng. Ăn thức nha mọi người nha. Đây. Giờ mời mọi người ăn. Mời mọi người ăn cùng mình nha. Mình sợ. Không nắm nó phải vẻ. Nhiều cái hơn lắm nè. Thật sự cái này mình ăn có muộn mà ta. Dạ thế thì có mỗi mấy cái hàng này ăn thì cái này không sao chứ. Ngon nha mọi người nha. Đây rồi. Năm đến đây. Giống như ăn không được. Mình sẽ múc ra thành cua nha. Ngon nha mọi người nha. Hơi ngon một tí nhưng mà ngon nhiều lắm. Dữ quá nữa. Có hai đồ mẹ. Đây. Làm việc ăn cũng hết cho chị á. Không. Nè. Không. Chị chọn cái giấy rồi mà. Bây giờ. Ăn hết được. Nhưng mà một cái thôi, một cái ạ. Không. Để chị cho rồi lên cho ăn không hả? Một cái nhá. Không. Đây, cái này nhá. Thêm một cái nữa. Không. Nè, bật tay ra. Chị biết ăn được không? Ừ. Cho mấy cái người ta mấy cái kéo. Ăn không hết cho chị nhé. Mời nha. Không không. Năm chín rồi, năm chín rồi. Đi đây bàn rồi đấy rồi. Đây lên. Con cái làm ăn này ra con hết này.